Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đêm khuya đừng gọi đồ mang đi. Nếu không, bạn có thể đến một nhà hàng kỳ lạ. Đêm khuya tôi mở phần mềm giao hàng. Đến một cửa hàng kỳ lạ. Nó được gọi là nhà hàng sao biển. Doanh số hàng tháng không cao, chỉ có mấy chục. Nhưng mức độ ưu đãi thật đáng kinh ngạc. Mua đủ 30 trừ 2,19 đây của thực là tặng không. Tôi gọi một phần cơm chiên. Chưa đầy nửa tiếng nữa là cửa bị gõ. Tôi mở cửa, không thấy bóng dáng của anh trai giao hàng. Chỉ là đặt một đơn hàng mang đi đơn độc trên mặt đất. Tôi nghĩ, bây giờ nhân viên giao hàng đều bất lịch sự như vậy sao? Tôi lấy hộp cơm rồi quay lại bàn ăn. Trong hộp cơm là một khối đen. Nước trái cây dính và bột nháo trộn với nhau. Hầu như không thể nhìn thấy một số hạt gạo trông như thế nào. Toàn bộ phát ra một mùi tanh lạ. Cái quái gì thế? Tôi có cảm giác bị lừa. Lấy hộp cơm và đi đến thùng rác. Trong giây phút sắp buông tay, tôi đột nhiên do dự. Sau vài giây có mùi lạ, nhưng lại mơ hồ cảm thấy có chút khác thường ngọt ngào. Hương thơm kỳ lạ này luôn xuyên vào trái tim tôi, quyến rũ tôi. Hay là thử một miếng đi? Tôi nghĩ vậy. Bỏ một thìa nhỏ vào miệng. Khác với vẻ ngoài kinh tởm, nhưng miếng như hổ rán này ngon đến bất ngờ. Nước thịt và gạo vụn ngọt và dai đan xen vào nhau, nổ ra hương vị đậm đà, mang lại sự hài lòng kỳ lạ cho lưỡi. Tuyệt vời. Tôi không thể không cắn từng miếng một. Loại cảm giác hạnh phúc này lâu rồi không được trải nghiệm. Ngày mai tôi còn muốn đặt thêm cái này nữa. Trong lòng nghĩ vậy, đang nhai, nhưng lại cắn được một thứ linh hoạt. Có phải là xương sườn chưa nấu chín không? Có vẻ như đầu bếp này vẫn chưa hoàn hảo. Tôi nôn ra miếng thịt trong miệng với vẻ tiếc nuối. Một ngón tay vẫn còn dấu răng của tôi. Tôi bị dạo. Niềm vui của thức ăn biến mất ngay lập tức. Chuyện gì vậy? Đầu bếp vô tình bị thương à? Tôi cố nén cơn buồn nôn và vứt những ngón tay đó đi. Cố gắng không nghĩ về nó nữa. Nhưng luôn có một loại bất an trong lòng run rẩy. Lần sau tôi sẽ không đặt cái này nữa. Trưa ngày hôm sau, lại đến giờ ăn cơm rồi. Tôi mở phần mềm giao hàng. Vào mắt là nhà hàng sao biển vừa đặt hôm qua. Trong đầu hiện lên ngón tay kia. Tôi rùng mình, nhanh chóng lướt qua. Mặc dù trong đầu không ngừng suy ngẫm món ngon của bữa tối hôm qua, nhưng tôi đã do dự rất lâu. Vẫn là đặt một nhà gà hầm vàng mà bình thường thích nhất. Anh trai giao hàng đến muộn 2 phút. Tiếp tục xin lỗi tôi và tặng tôi một lon cốc. Lịch sự hơn hôm qua nhiều. Tôi vừa nói vừa ăn một miếng gà. Mùi vị này không đúng lắm. Món ăn yêu thích ngày xưa. Hôm nay ăn luôn cảm thấy không ngon miệng. Nếm thử cẩn thận. Hình như không khác gì quá khứ, nhưng không nuốt được. Hôm qua mùi vị của bữa tối liên tục xuất hiện. So sánh với thức ăn trước mắt, bây giờ càng có vẻ ngon và cay. Không, tôi không ăn được nữa. Tôi muốn cái hôm qua. Tôi cầm điện thoại lên nhanh chóng đặt hàng. Sau đó đi lại một mình ở lối vào, lo lắng chờ đợi. Có người gõ cửa. Tôi nóng lòng muốn mở cửa. Vẫn không thấy bóng dáng của anh trai giao hàng. Chỉ có đồ ăn mang đi, yên tĩnh ở trên mặt đất lạnh giá. Không quan trọng. Tôi mở hộp cơm và bắt đầu ăn. Khi sắp ăn xong, tôi nhìn chằm chằm vào hộp cơm. Một cái tai còn nguyên vẹn. Bắt mắt nằm trong làn nước đen ngòm. Phải, đó là tai người. Lý do nói với tôi rằng tôi nên cảm thấy buồn nôn ngay bây giờ, nhưng tôi chỉ nhận nó bằng đũa. Vứt đi và tiếp tục ăn hết thức ăn còn lại. Tôi bị sao vậy? Sau khi ăn xong tôi nhìn vào tai trong thùng rác. Tôi cảm thấy một cơn ớn lạnh. Đó có phải là tôi không? Khát khao thức ăn dường như ảnh hưởng đến suy nghĩ của tôi. Chuyện gì đang xảy ra ở nhà hàng sao biển này vậy? Tôi vội vàng mở phần mềm giao hàng, xem đánh giá của cửa hàng này. Chỉ nói chuyện một vài cái, hầu hết là ẩn danh. Không có ngoại lệ, khen ngợi món ngon của cửa hàng này. Nhưng đều kỳ lạ chỉ cho 1 sao. Cái duy nhất là đánh giá ẩn danh. Nội dung cũng khó hiểu.
Được rồi, tại sao phải đóng cửa 2 ngày? Tôi sẽ chết nếu không có thức ăn của gia đình bạn. Nhìn vào thời gian, đã là tin nhắn 1 năm trước rồi. Tôi đã gọi theo số điện thoại trong thông tin cửa hàng. Nói số này là số trống. Vì vậy, tôi quyết định đi ra ngoài và đến cửa hàng đó để xem. Chính xác. Điều bất ngờ là, khi đến địa chỉ trong thông tin cửa hàng, những gì tôi nhìn thấy là một trạm tái chế rác. 4 phía hoang vu. Chỉ có một ông chủ đứng ở cửa. Tôi đi tới hỏi bác. Bạn biết khu phố này có một nhà hàng tên là nhà hàng Sao Biển không? Ý bạn là nhà hàng? Chắc chắn là không. Hắn trả lời, tôi ở đây canh cửa 5 năm rồi. Xung quanh thật hoang vắng. Ai mở nhà hàng ở đây? Nhìn kia, có một bệnh viện đằng kia. Có thể có nhà hàng gần đó. Nhưng cũng cách đây 3 km. Tôi không thể không sinh ra một ý nghĩa. Địa chỉ là giả, điện thoại là số trống. Nhà hàng Sao Biển này hoàn toàn làm tôi bối rối. Về nhà, mấy tiếng đồng hồ qua lại khiến tôi đói bụng. Nhìn con gà vàng trên bàn chưa ăn xong, tôi cảm thấy một sự ghê tởm trong lòng. Không chút do dự, tôi lại đặt đơn ở nhà hàng hải sản. Rất nhanh cho thấy shipper đã nhận đơn hàng, đang đến cửa hàng. Nhìn thấy thông tin như thế này, tôi đã có một làn sóng não. Đúng vậy, người lái xe giao hàng chắc chắn biết nhà hàng ở đâu. Nhưng trong 2 lần đầu tiên, anh trai giao hàng này luôn lạnh lùng không xuất hiện. Gõ cửa xong bỏ đồ xuống rồi đi. Không thể gặp anh ta. Vì vậy, lần này tôi sẽ mở cửa. Ở hành lang chờ hắn. Thời gian trôi qua nửa tiếng rồi. Gió đêm lạnh làm tôi run rẩy. Lạnh quá. Tôi phải về nhà uống chút nước ấm. Không ngờ vừa uống một ngụm, tiếng gõ cửa vang lên. Cốc của tôi cũng không thể đặt xuống. Nhanh đến cửa. Nhưng vẫn chỉ nhìn thấy túi xách để lại tại chỗ. Không thể nào, đi nhanh như vậy. Hành lang cũng dài 10 mấy mét. Tôi nghe thấy tiếng gõ cửa, chưa đầy 2 giây nữa là tới cửa. Sao anh ta biến mất? Một linh cảm xấu đến với tôi. Tôi lấy điện thoại ra, làm theo liên hệ với shipper, gọi điện thoại của anh trai giao hàng này. Xin chào, số bạn gọi là số trống. Nghe giọng nói quen thuộc này, tôi cau mày cúp điện thoại. Người lái xe giao hàng này sao cũng kỳ lạ như vậy. Trong khi tôi đang suy nghĩ, bụng bất đắc dĩ kêu lên. Tôi mở bao bì ra, cầm hộp cơm lên. Lần này màu sắc và mùi thơm của cơm chiên cũng như thường lệ. Nhưng tầng trên cùng lại rõ ràng bao phủ một nửa lòng bàn tay. Nhỏ, chắc là tay của một cô gái. Tôi run rẩy đưa đũa ra, đặt lòng bàn tay sang một bên, mấy miếng để ăn xong. Không đủ ăn, vẫn còn đói. Làm sao bây giờ, lượng thức ăn của tôi ngày càng lớn sao? Đột nhiên, mắt tôi để ý thấy nửa kia có nước ép. Lòng bàn tay có mùi tanh lạ thơm quá. Hóa ra hương vị của thịt ngon hơn cơm nhiều như vậy. Sau khi no bụng, tôi ngồi trên sofa, nhớ một đống xương trong hộp cơm. Sắc mặt tái nhợt. Tôi vừa làm gì vậy? Làm sao có thể như vậy? Không thể tiếp tục như thế này nữa. Tôi lại mở cửa hàng này, muốn phân tích một chút manh mối. Các bình luận hầu như đều là nặc danh. Những người đã bình luận cũng gặp phải chuyện tương tự như tôi, phải không? Tôi kiểm tra đi kiểm tra lại. Người duy nhất không có bình luận ẩn danh, tên là Ăn Hàng Một Cái. Tôi nóng lòng muốn gửi cho anh ấy một tin nhắn riêng, hỏi về việc theo dõi anh ấy và nhà hàng Sao Biển. Không lâu sau tôi nhận được câu trả lời, nhưng nội dung làm tôi lạnh sống lưng. Xin lỗi, chủ sở hữu ban đầu của tài khoản này đã qua đời. Tôi là vợ anh ấy. Hôm nay tình cờ đăng nhập vào tài khoản của anh ấy để xem tình hình bạn hỏi, có thể không thể trả lời cho bạn. Xin lỗi, xin bớt buồn. Có tiện tiết lộ nguyên nhân cái chết của anh ta không? Có phải vì ngộ độc thực phẩm không? Nó quan trọng với tôi. Làm ơn, tôi không muốn khui lại vết thương của cô ấy. Nhưng vẫn là cắn răng đánh ra đoạn văn này. Không sao đâu. Nhưng không phải về thức ăn. Anh ấy chết 1 năm trước. Tự tử chảy máu quá nhiều không cứu được. Ích kỷ. Không giống như tôi tưởng tượng. Tôi vội vàng tiếp tục hỏi, nhưng đối phương lại không trả lời nữa. Có vẻ như chỉ có một cách cuối cùng. Tôi bình tĩnh lại tâm trạng một chút. Đã gọi điện thoại Caesar Culture của phần mềm giao hàng.
Xin chào, xin hỏi có gì có thể giúp bạn không? Tôi muốn khiếu nại một nhà hàng. Nguyên liệu nhà hàng có vấn đề. Tôi do dự một chút, vẫn không nói trực tiếp về việc ăn nội tạng người. Vừa mới gặm xong nửa bàn tay, bản thân cũng có chút tội lỗi. Xin lỗi, chúng tôi trong hệ thống không tìm thấy cửa hàng bạn nói. Bạn có nhớ nhầm tên của cửa hàng không? Không thể nào, tôi hét lên. Dường như là muốn dùng cái này để trút bỏ sự bất an trong lòng. Tôi không thể nhớ nhầm tên của cửa hàng này. Xin lỗi, có thể là có vấn đề với cơ sở dữ liệu của chúng tôi. Vậy đi, bên này chúng tôi đang tiến hành mở khóa chi tiết. Có thể liên hệ với bạn sau khi có tin nhắn được không? Tôi đành phải cúp điện thoại. Liên tưởng đến số trống là bên này cái gọi là tìm kiếm. Tôi cũng không còn hy vọng nữa. Buổi tối, tôi lại ăn đồ ăn mang đi ở nhà hàng sao biển. Lần này là cả một bàn tay. Tôi kiên quyết ăn hết. Nhưng trong lòng không có sóng gió. Mấy ngày nay, tôi đã thử tất cả thức ăn tôi có thể tìm thấy, nhưng tất cả đều không thể nuốt được. Miễn cưỡng ăn xuống cũng sẽ nhanh chóng nhổ hết ra. Ngoại trừ cửa hàng này, tôi không thể chịu được bất kỳ thức ăn nào khác nữa. Sau khi ăn xong tôi lặng lẽ xách rác mang xuống lầu. Bên trong là tất cả xương còn sót lại trong thời gian này. Tôi thấy tội lỗi như một tên trộm. Xử lý xong xương liền vội vàng quay về. Gặp một shipper giao hàng trong thang máy. Anh ta mang theo hộp đồ ăn mang đi. Trong điện thoại liên tục truyền đến giọng nói của bạn. Nhóm shipper, tôi đột nhiên nghĩ đến điều gì. Một kẻ túm lấy tiểu ca này. Anh bạn, các bạn lái xe giao hàng đều biết nhau phải không? Ừ. Vâng, chúng tôi có trang web. Có một shipper tên là Triệu Kiệt. Bạn biết không? Triệu Kiệt lần nào cũng nhận đơn hàng của nhà hàng sao biển. Nhưng anh trai giao hàng không bao giờ gặp ai. Biết là biết. Nhưng biểu cảm của shipper có chút kỳ lạ. Nhìn chằm chằm vào tôi với đôi mắt kỳ lạ. Tôi hơi kích động. Hắn đâu? Đưa tôi đến chỗ hắn. Hắn đã qua đời hơn 1 năm trước. Trên đường giao hàng quá gấp, vượt đèn đỏ bị xe tải tông, tắt thở tại chỗ. Tôi đứng tại chỗ, lạnh lùng từ từ leo lên lưng. Ăn hàng một cái chết rồi, Triệu Kiệt cũng vậy. Và tất cả đều cách đây 1 năm. Mọi thứ liên quan đến nhà hàng sao biển, tất cả đều bị hỏng. Điều đáng sợ hơn là, nếu Triệu Kiệt đã chết 1 năm, vậy mấy ngày nay cứ giao đồ ăn cho tôi lại là ai? Hoặc anh ta có phải là người hay không? Về đến nhà không lâu, tôi lại đói. Tôi nóng lòng muốn mở phần mềm giao hàng, chuẩn bị đặt thêm hàng mang đi. Nhưng nhà hàng sao biển thì sao? Sao không? Tôi sợ đến nỗi cả người run lên, lo lắng là mới trang nhiều lần. Nếu không tìm thấy nhà hàng sao biển, tôi không biết mình nên ăn gì nữa. Nhưng dù tìm thế nào, nhà hàng sao biển vẫn không xuất hiện nữa. Nó cứ như vậy im lặng, tin tức đã biến mất khỏi điện thoại của tôi. Vì không có thức ăn của nhà hàng sao biển, tôi đã không ăn gì trong 2 ngày 2 đêm rồi. Cơn đói nuốt chửng tôi. Tôi rất muốn, tôi thậm chí còn bị ảo giác. Dường như lại ngửi thấy mùi tanh kỳ lạ đó. Thịt, tôi muốn thịt. Tôi nhìn chằm chằm vào cánh tay mình, mùi hôi dường như phát ra từ đây. Tôi giơ dao lên. Ngay lúc này, lời của vợ ăn hàng một cái nói đột nhiên xông vào đầu tôi. Hắn tự sát, chảy máu. Tôi giật mình. Tôi hình như biết ăn một cái là như thế nào rồi. Lý trí chậm rãi từng chút trở về. Giây cuối cùng trước khi lưỡi dao rơi xuống, Lý trí chiến thắng dục vọng đói khát. 1 tuần trôi qua, tôi không nhớ làm thế nào tôi vượt qua được điều đó. Tóm lại, tôi tuyệt đối không muốn nghĩ lại. Hôm nay tôi mới biết, ý chí của tôi mạnh hơn tôi tưởng. Trong tuần này, tôi đã thử mọi cách. Tôi tự trói mình vào giường bằng dây thừng. Tôi tự uống nước. Cho dù uống xong nôn xong uống xong, tôi gọi người nhà đến chỗ tôi để giúp đỡ. Tôi ngất xỉu và được đưa đến bệnh viện để treo glucose. Thật bất ngờ, sau khoảng 5 đến 6 ngày, cái đói khát nuốt chửng mọi thứ từ từ biến mất rồi. Lần này hình như tôi đã vượt qua rồi. Bây giờ nhớ lại vẫn còn sợ hãi.
Tôi hứa sau này sẽ không bao giờ tham lam lợi ích nhỏ nữa. Đặt hàng mang đi. Nhưng nhà hàng sao biển? Sự thật là gì?